đời chân khi mở mang khắp Nam Hải vương tử đệ tam sóng gió kịp chi thanh gia hồi cung thời hải đường kiều vương cô đệ nhất đất mạc hương là đất chấm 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 mi anh xa xa hồi cung ngọc diệp danh danh cô kim chi ngọc diệp danh danh thái sư nhị phẩm phẩm quyền hành gần xa xa lon thanh gia hồi cung chốc chốc qua cửa bể tơ mơ chiếc thoi cô bé lững lờ biển đông xa xa hồi cung âm âm sóng hồ đang đông đông định sinh thanh cậu bé chân chân đầu thai thanh gia hồi cung tam vị chúa mường dực văn tam vị chúa mường thỉnh chúa đệ nhất nhất điện đường chứng chứng mình sẽ ra hồi cung lễ thánh trên nhan ai đi lễ thánh trên nhan nhớ vào bích đông nguyệt hồ chúa tiên đồng một phen đền thờ đẹp tựa cõi tiên đi ý bà ngồi đó lòng đầy đau xót nhớ khi xưa thái tổ hậu ùn lê ý nhiều khổ thân
sớm âm âm mồ côi cha mẹ gặp nhau mà được thầy quỳ có tiên tiên sinh một đời làm phúc cứu dân. Tiên truyền phép đặt tên là Nguyệt Hồ, tiếng thơm vang đến kinh đô, có bà chùa bói Nguyệt Hồ rất là hay, xem cửa nhà ra sự hôm nay. Chưa mà lo trên núi đồi bắc ra tiếng đàn tính ngân vang trong thôn bản mùi cơm lam thoáng xa đưa phép thần hô gió gọi mưa. Thank you.
mây nương gió, sớm chưa oai hùng. Nay bản đền trống gióng cờ mở, thỉnh Chúa về mở rộng lòng nhân hiền linh cho biết biết uy thần. Đêm canh cao khuya đốt đuốc soi đường. Đêm đêm đốt đuốc đi rừng, say tiếng thu thú rừng gọi nhau. Đuốc ai sáng tỏ bên đó, trời màu son sắc sáng tốt tươi rực rỡ. Trên đi ngàn năm quả nhiều hoa ý à. Trên ngàn xanh xanh lắm lắm quả nhiều hoa, tiên chúa đốt đuốc vào ra sớm chiều, mây nằm chiếu vai đeo ý à. Son sắc tốt nó tươi rườm rà, lên ngàn đi lên ngàn năm năm quả nhiều hoa ý. Anh đuốc thiêng sáng tỏ gần xa, soi cho non nước nhà nhà được an vui. Đuốc thiêng tỏ khắp xa gần ý. Chúa bà giáng lâm đỉnh sườn non thú cầm cầm ca hát, áng mây chiều bát ngát nhẹ trôi.
hai hoa đem về đến đây, biết bao thanh đồng chờ bao ban khen, biết bao thanh đồng chờ bao ban khen. Quân thần phải đa ổn làm tôi, trên theo Phật Thánh, dưới theo đồng thầy. Dầu trình nay đã dâng lên bà giáng lâm đàn tràng đổ cho quốc thái dân an ơi. Dâng lên quốc mẫu bơ tò, hội đồng quan lớn trình về sơn đi trang, trình nghi lên tứ phủ thánh hoàng ơi. Ông bơm bảy ông mười Nghệ An, chỉnh lên thập nhị tiên đàn. Lòng rời dưới thuần đi lòng dân, hội đồng bơ phủ nghiêm quân quân ấy. Phật Thánh sau trình vua cha, trình ngân lên vương mẫu vua bà. Trình ngân lên quốc mẫu vua tòa, hội đồng quan lớn trình về sơn cha. Chính chỉ nghỉ lên tứ phủ thanh thanh hoàng, tiên cô thanh cầu chiều chiều mâm đi dâu trình cường ý. Đẹp làm sao nha ơi, bước tiền tỏa sáng soi trong đền, đẹp làm sao. Rồi lộc tài tiên chúa ban ra, trần gian hồi họp để đa tháng ngày, ban đi cho tiền tốt lụa dày, bồng lộc cho năm về đây càng nhiều, ban đi cho dài nhất nhất giam nhiều, bồng lộc tốt nhiều năm ngoái năm xưa, thanh thanh đồng con khuya sơ thủ. 31 người tây tư hô rằm, 31 hôm rằm mười tư. Thank you.
tiền hai lá viên cành hái tài hái lộc hái danh cho đồng hoa lan bông hoa huệ hoa hồng hồng à. Giang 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 người điện tướng hôm nay về vui hồi đến đây. Đến đây nắng nấu trẻ già nhất tâm cùng thể Chúa ba già năm đỉnh sườn non thu cầm ca áng mây chiều bát ngát nhẹ trôi tiếng tơ tiếng chúc đầy vơi trầm bồng trên núi đồi bắc giang tiếng đàn tính ấm vang trong thôn bản mùi cơm lam thoang thoảng xa đưa phép thần ô gió gọi mưa nay bản đền trống trong dòng cờ mở thầy chúa về mở dòng lòng nhân ý thank you.
ta cũng khỏi giờ điên cũng lạnh lạnh chấm mơ cài áo lá đai xanh ơi nhỉ Chúa luôn soi xét không nhầm một ai mang phúc lộc lâu dài cho nhân thế đất Việt hương kế thế hưng lòng một chương ghi tạc đức đức công ý kẻ xin con người thời cầu của về vai van hỗ trợ thuốc tiền suốt ngày đứng ngồi không yên đi suốt ngày ngồi đứng đứng không yên bàn phép em cho nên một khi gặp phải ai xa cơ nỡ vần đường công danh còn đặt nhiều phen ý chồng vợ cắt gió ý phán rằng đệ tử chết ba lo ơi nghĩ thuyền rồng ý ý
chúa mường yên thế dân dân kinh kinh à, thành ra hồi cung cao mãi quê nhà chân lâm thao cao mãi quê nhà anh linh hiển thanh chúa bà để thành ra hồi cung phục mạc đế đinh đinh nghe giữa bóng tôn quan nề vâng lệnh lệnh đế đinh đinh nghe giao ý sát quỷ trừ tình tình chóc tà thank you.
thập cờ diệu khai quang chứng đan duyên ngã tích tăng cung sàng kim phục hoàng thân cần thánh chúa thiên trung vương ca năng tân gia ân từ bi lân vân chúng sinh công kim đỉnh để khai quang chiếu đàn duyên văn sớ dâng lên hôm nay văn sớ dâng lên ngài về thủ sớ chúa biết rõ ràng phi cho chúng chẳng bình an dâm nhang thập cờ diệu khai quang chúng đàn chúng cho gió cho mấy quạt này cho gió cho mấy lễ xong khóa phủ hay hay má hồng độ cho chúc chẳng bình an khai quang thập cờ diệu xâm nhang chứng hình trùng ngã tích tăng cung giang kim phục hoàng thân cần thánh chúa thiên trung vương quan phê bút tiên nghiêng ngọc quan phê phê cho đệ tử thái lai thọ trường độ cho sức mạnh khang cường đôi chữ chàng sinh ngài phê cho đôi chữ chàng sinh cho phúc lai tai được khang đinh thọ trường phê cho sức mạnh đôi đường từ nay thoát khỏi gian nan thiên nhân thất phi ngại nhục nhân hạng phi thông pháp nhân gì quan tục tuệ nhân trực viên thông tam thứ chứng tầm chư thành đồng đệ tử đồng nền đồng nghiệp
cập chư nhân chư gia bách gia trăm họ tập phúc ngành đường bãi đảo cầu an phủ mộng từ con lớn ha trên cả thấu núi thiên đình hạ trình long trung thủy phủ cung phủ trung quốc thái dần hàng phúc lợi môn ngũ điều phong vận thương mại anh không giả thêm sức khỏe trẻ chữ bình yên ha chứng tâm cho gia trung tín chủ nhà họ Vũ họ Đỗ họ Đặng họ Nguyễn họ Dương nhất tâm tưởng dạng vạn tâm thành tiền trình hậu tạ đầu dạng cuối vâng nhất nhất một lòng khăng khăng một dạng tiến cúng kỳ ngân hòa mạng từ đơn cánh sớ từ điện cánh hậu nhất tâm tưởng dạng vạn tâm thành trên lấy tiếng dưới đồ ngợi nghe một sự hoạt động trong quả cháu diệu phụ chữ tuổi thần gian biết phải thành phúc cải hòa khi tưởng công phủ cho nhà họ Đỗ họ Đặng thân cùng được thang thái cùng các gia các chủ ha cho họ Đỗ thăng quan tiến chức lộc tự văn lai tài như xuyên sĩ cho phu thê hai họ đầy tiền mãn quả phu sướng phụ tùy ha cho có ngần có phiến để trên lo việc khánh sau đôi vai ta sẽ cho gánh việc gia trung ha điều đó hai tay vai làm kiểu phụng sự của mẫu của con lớn được mãn chiều sẽ bóng mà ta sẽ chỉ nhận chia ra ha giáng thế vâng sắc sắc trời cứu thế độ muôn dân sắc bàn phong thượng đẳng tôi linh thần trung nam bắc muôn dân đảo cầu thanh gia hồi cung đuôn ở trên cành trăm hoa đuôn ở trên cành sơn tiêu quan giám sát chén quỳnh vẻ vàng thanh gia hồi cung trịnh biến sông nghe mênh mông sở bắc đôi vầng hồng soi sáng nam bình tài gồm vẹn thung dùng ý nghề hoàng mạc bẩm sinh thành từ chất long long nhang thỉnh mời thái tử đệ tam phương phi diện mạo long long nhan khác thường chỗ điện đường cầm cấm quyền thay chúa chốn lòng dài cầm quyền ý thay chúa màu quan tối tu tôi linh lệnh ông nhân truyền thoải bộ chư binh tùy binh tiếp lên miền nhân gian mái thuyền nan hồ dòng ý xích bích thank you.
nhang long thành tấu một tuần nhang tấu về thủy phủ các quan các tòa địa phủ là chốn diêm la tấu về cho tới vua cha thoải đình vốn rộng làm tương thủy tinh văn sớm dâng lên thương lai văn sớm dâng lên mỹ quan về đống đôi chép biên số giảng phi cho tôi chữ trường sinh ca năng tất gia từ bi lân bấn chúng sinh cùng kim đỉnh lệ khai quang chiếu đàn diên cho gió cho mây quan này cho gió cho mây tu sông khoan lê hay hay mà hồng hương thiêng soi sáng trong lòng người sắp nhang thập cờ diệu khai quang chứng hình trung ngã tích tích tằng cung giàn kim phục hoàng thân cận thánh chúa thiên trung vương thiên nhớn thông vi ngại nhục nhớn phi thông pháp nhớn duy quan độc tuệ nhớn trực viên trung thần nhớn như thiên nhật bất diệu thể hoàn đồng khai quang bất giới nội vô su bất hàm dòng son ghi tên đệ tử vào trong sổ này quan về đôi chữ trường sinh chữ phu chữ quy khang đinh họ trường phi cho mạnh đôi đường dũng mạnh đôi đường lại phê cho dũng mạnh đôi đường lại thêm bốn chữ cương thường để đa bốn phương phẳng lặng can qua phẳng phẳng ngăn qua dân an quốc thái sướng ca chơi bời độ cho phúc lộc hơn người về tâu đôi chép biên cho trần phê cho sinh
đi ba tấc tây ngang dọc đi chí dậy trời tây lấp bể đông. Hỏa tốc tốc như lai, hỏa tốc tốc như lai trước sân đồng ông nhớ đủ để dạo cần vấn đai. Quân sĩ chung chung dân thời các ngã gánh
xuống thác. Nước biếc khế giao, nước biếc khế giao, trên sơn lâm tỏ mặt anh nghe hào uy lừng lẫy dậy chào hàng tứ phủ. Giáp bạc bao phen nhuộm đỏ hồng, sông pha chăm trần giã như không. Để trừ đi nguy biên tiếng đệ ngàn thu với núi sông. Sinh vi tướng hóa vi thần, tiếng thơm còn để lòng dân muôn đời. Dài ý giang khía trên ngàn dưới biển, giang quý địa danh lam. Đền thờ tan tiếc ngai vàng, năm năm chầu hổ miệu rõ ràng oai nghi. Dập nước thì thoải mái quốc một khi, lên ngàn lấy ngọc liu li. Đùng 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 dập nước phép thì ai đang. Qua đại giang, qua đại giang, sông thao sông cả kéo quân về đọc ngã ba chanh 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 chanh. Sơn ca đờn hát tập tay tay thì ngâm phú vinh lấy đàn chanh chanh chơi bời. Tan tiệc rồi, tan tiệc rồi, về chơi thoái phủ dòng cân đài quỳ tấu bắt năm ba đồng đồng từ theo hầu vào tôn vương phủ ba chiều mẫu vương. Thượng hạ đại gia, thuyền
dòng treo quê buồm non khi chơi tô lịch lúc sang tam cờ. Truyền chữ quân quân nhị đào tiên phong, tiếng chiêng kêu kỳ phất phất trống rong, bè sau thuyền trước giữa dòng đánh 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 đánh. Lốt thanh hoàng chậm chậm nổi dữ man, trong chiều văn võ bách quan sai lên kiều thủy tô tô quan vào chầu. Trên các lầu thơ ngâm phú đọc đọc, ngoài sân rộng ca chúc chén tiên, đức mùa trà giá ngự ngai vàng, phán đòi hoàng tử vương quan đã về châu. Dương gian vạn phúc siêu sinh. Nay về dưới chốn thoải quan, khuôn phụ chúng đặng được an khang thọ trường. Lịch còn nên lành lành sang thăng tích, quan lớn lễ tam ngài thờ đích trục trung quân, sinh sinh vì tướng thác vì thần, hòa trong nước Việt muôn dân tới đảo cầu. Sinh thành tư chất chất long nhan, thỉnh mời đệ tam hương quan, phương phi diện mạo long nhan khác thường. Chuyên thủy bộ chữ binh tùy bộ lên
miền dương gian. Mái thuyền lan đôi dòng xích bích, hồ quân chèo du lịch bốn năm phương. Quý ngài ra chấp chấm chính kỷ cương, tuân du kiểm soát cõi phàm mỹ nhân gian. Nổi dòng xích bích đua quân chèo du lịch muôn phương. Tôn ông người tuần lạnh sông thương, trở ra tỉnh Bắc quê dương sông lục đầu. Phong cảnh mọi nơi qua anh vũ sang chơi bên nước người. Dọc ngang bạch bạch hàng đôi nơi đi về thánh giá. Đỏ trói mùa phong sắc rồng, đỏ trói vua phong thượng quan đệ tử oai hùng dậy vàng thánh giá. Kim chúng tử khâu đầu cùng thủ hiến văn hầu đệ ngũ tuần trai. Nghĩ ra lắm điệp tung hoành, trừ tà sát ta quỷ đến danh y bậc tướng tài. Thần giáng ngự khắp chiều thần thứ tự rực hoa. Thank you.
dòng nhang thập cơ diệu khai quang chứng đan duyên ngã tích tăng cung giang kim phụng hoàng thân cận thánh chúa thiên trung vương lăng tân gia thanh từ bi lẫn mất chúng sinh cố ngã kim đỉnh lệ khai cuộc chứng giam đàn duyên văn sớm dâng lên thương lại văn sớm dâng lên đi quan về đồng đội chép biên do giảm vì cho tôi chứ trường sinh tiền hóa man tài mã kim tiền quan về thủ nạp chua biến rõ ràng phi cho chúng đẳng bình an chư vị các quan thâm sai chư vị các quan áp đáo bản đàn áp phụ đồng nhân chữ rằng phục sự như quân đánh đồng dẹp bắc nghi cho an nước nhà đạo long xương môn đỉnh được sở cầu ý tờ
nguyện được tặng tâm tấu lại tôn quan. À, có lời quan kèm sư na quan phù thiên cấp nhật về để an sở về cấp con lớn phục mệnh kế đình giáng đền chắc dám dương động trước chữ tâm của thành giang sau có lời quan kèm pháp sư cùng làm tiếng hát ta cùng quế đô viên đồng đền đồng nguyện thanh đồng đạo quan mà hội tận xa đất xa trăm họ ha nhất tâm tưởng giả vàng tâm cầu khánh đạo giai kỳ tiệc quan đệ thất chấn động sơn lâm đất bảo hà họ lê thanh đồng cùng các chư nhân chư gia quan nhang đệ tử nhất tâm tưởng giả vàng thân thành tám hạ nhập thu tiền trình hậu tạng yên vị thần tượng hạ còn lớn chắc dáng dơm đồng trên đánh tiếng dưới cùng nhờ tấu thiên đình hạ chỉnh lo cùng phủ cùng phủ quốc thái gia ngàn ngũ phúc lâm môn vũ tiểu thân phận thương mại thanh công giả thêm sức khỏe trẻ chứng bình yên hạ cho các gia các chủ nhất tâm tưởng giả vạn tâm thành sở cầu như nguyện xứ tòng tâm vạn sự hành không mà à. Vậy có thơ rằng non nước nước còn ghi trần trần tung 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 hoành hoành anh hùng hùng lâm liệt liệt oai tráng sĩ ngàn năm lưu đề dấu oai linh hỡi ai đã về qua bên sông tranh nhớ người trang sĩ tài danh tuyệt vời dẫu rằng nước chảy Huế trôi dẫu rằng nước chảy Huế trôi sông tranh còn đó công người mãi mãi chúng con còn ghi tiếng loa đồng hỏi nước sông tranh lòng đào hộ quốc tung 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 hoành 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 là lập chiến cộng cộng nước
sâu cạn những câu người đâu cạn. Đã dấu mòn những hương sáng còn soi dưới phủ Ninh Giang, ở dưới phủ Ninh Giang còn lưu truyền thành tích ngôi đền Kỳ Cung mang nặng nỗi oan khiết. Ngựa chiên sông pha đau thần ra chân sinh tử vì đời chung hiếu đạo vua tôi. Đền Ninh Giang lưu dấu muôn đời, ngôi đền Kỳ Cung cổ tích muôn đời khỏi nhà. Khắp bốn phương xa gần đều biết thượng đẳng thần lâm liệt thần cơ, cửa sông đâu đó phúc thờ chạy chạy giang lại nổi chính từ quan tuần chạy chạy. Cảnh An Thanh nhiều bề lịch sử vốn đặt bày từ cổ di lai, bao phen xuất nhập trang đài vua ban tịch chiếu ông quản cai triều đình. Trên bát ngát đôi long châu hệ phụng tướng tam đầu cuộn khúc châu lên, lệnh truyền tứ chủ hai bên quan tuần chắc giá ngự lên sập công đồng. Tà sát quỷ trừ tinh tôn quan tuần vạn phép quân linh quyền ngài cai quản chư dinh dinh nhà rời. Ngự đồng chơi, ngự đồng chơi mình quyền bóc quý nước ngoài trời thủy khí sinh nhân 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 đùng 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 nổi chân chân phong phong vân vân thượng đồng ban dâu cứu nhân nhân trừ ta. Hưởng phúc hà xa dầu ai vần hàng chưa qua kêu quan đến bệnh tà an không. Chí đã sắp thoát khỏi vòng cương tỏ hay đâu là duyên nợ ba sinh,
buồn xuân vắng bạn chung chung tình thỏa lòng trang sĩ nên danh nghi phỉ nguyên. Tài cung kiếm sánh sánh cùng võ tử, đức kinh luôn luôn vi lửa trương tô, phong lưu má thượng giang hồ, cung cầm dưới nguyệt con đỏ ở trên sông. Trở ra đi truyền quân dừng nước thoải tề mênh mang